muốn dạy rằng sức khỏe là vốn liếng lớn nhất của đời người, là tài sản vô giá mà mỗi người đều phải biết trân trọng, gìn giữ. Trong dòng chảy của thời gian, dù có bao nhiêu của cải, danh vọng hay quyền lực, nhưng khi sức khỏe suy yếu, tất cả những thứ ấy đều trở nên vô nghĩa. Người xưa hiểu rằng một cơ thể khỏe mạnh chính là nền tảng cho mọi sự thành tựu trong cuộc sống. Và chính vì vậy, họ đã phát triển những phương pháp dưỡng sinh sâu sắc, giúp duy trì sự khỏe mạnh không chỉ ở thể chất mà còn ở tinh thần. Dưỡng sinh không chỉ đơn thuần là việc chăm sóc cơ thể, mà còn là một quá trình làm sạch tâm hồn, nuôi dưỡng những suy nghĩ tích cực, tạo ra một sự hài hòa trong cuộc sống. Người xưa thường nhắc đến việc dưỡng tâm, giữ cho tâm trí luôn thanh tịnh, không bị xao động bởi những cảm xúc tiêu cực, bởi lẽ chính tâm trạng sẽ ảnh hưởng sâu sắc đến cơ thể. Một người sống an nhiên, thanh thản sẽ có khả năng giữ gìn sức khỏe tốt hơn, vì sự bình yên trong lòng giúp cơ thể không bị căng thẳng hay tổn hại. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất trong việc dưỡng sinh chính là dưỡng khí, giữ cho dương khí luôn dồi dào. Dương khí chính là năng lượng sống, là nguồn sức mạnh giúp con người duy trì sự khỏe mạnh, minh mẫn và tươi trẻ. Người xưa hiểu rằng khi dương khí vượng, cơ thể sẽ luôn tràn đầy sinh lực, chống lại bệnh tật và gia tăng tuổi thọ. Họ duy trì những thói quen lành mạnh như ăn uống điều độ, luyện tập thân thể và giữ cho tinh thần luôn thanh tịnh, từ đó tạo ra một cuộc sống lâu dài, khỏe mạnh, bình an. Vì vậy, sức khỏe không chỉ là sự vắng mặt của bệnh tật, mà là một trạng thái cân bằng hoàn hảo giữa cơ thể, tâm trí và năng lượng sống. Cổ nhân đã để lại cho chúng ta một bài học quý giá. Sức khỏe chính là tài sản vô giá, cần được chăm sóc và gìn giữ suốt đời. 3 câu dưỡng sinh cổ xưa chứa đựng những lời dạy sâu sắc về việc giữ gìn sức khỏe và bảo vệ tinh thần, thể hiện sự kết hợp giữa sự hiểu biết về cơ thể và tâm trí. Những câu này không chỉ là những chỉ dẫn đơn giản, mà là những nguyên lý trường tồn về cách sống khỏe mạnh và sống lâu dài. Thần thực tráng hỏa, buổi sáng không nên cãi vã hay ăn quá bổ. Đây là lời khuyên về việc điều chỉnh tâm trạng và chế độ ăn uống trong thời gian đầu ngày. Cái gọi là thần thực ám chỉ việc ăn uống hợp lý, không tham lam hay ăn những thức ăn nặng nề, dễ gây quá tải cho dạ dày. Cãi vã hay những tranh cãi vào buổi sáng không chỉ làm tổn hại đến tinh thần, mà còn làm dương khí bốc loạn, ảnh hưởng đến sự hòa hợp của các cơ quan trong cơ thể. Thái độ bình tĩnh, nhẹ nhàng và thức ăn thanh đạm vào sáng sớm sẽ giúp dương khí lưu thông, hỗ trợ hệ tiêu hóa hoạt động tốt hơn, từ đó bảo vệ tim và cơ thể. Vũ Hiết tàn tinh, buổi trưa không nên lao lực hay quan hệ vợ chồng, cần ngủ trưa để phục hồi tinh khí. Câu nói này không chỉ nhấn mạnh về việc giữ gìn sức khỏe thể chất, mà còn liên quan đến việc giữ tinh thần và năng lượng. Trong thời gian này, cơ thể đang trong quá trình tiêu hóa và hấp thụ năng lượng. Nếu lao động quá mức hay mất sức vì tình dục, tinh khí sẽ bị hao hụt, dẫn đến sự mệt mỏi và suy kiệt. Ngược lại, giấc ngủ trưa ngắn giúp phục hồi năng lượng, tái tạo sức khỏe, giúp cơ thể hồi phục và giữ dương khí bền bỉ hơn. Đây là sự nhấn mạnh vào việc biết điều tiết công việc và nghỉ ngơi hợp lý trong suốt ngày. Mệnh đoạn dương suy, khi dương khí cạn, tuổi thọ giảm, sức khỏe suy yếu. Dương khí là năng lượng sống mạnh mẽ, liên quan trực tiếp đến sự sống và sức khỏe. Khi dương khí giảm, cơ thể sẽ trở nên yếu ớt, khả năng chống lại bệnh tật suy giảm và tuổi thọ bị rút ngắn. Câu này nhắc nhở chúng ta phải bảo vệ và nuôi dưỡng dương khí một cách cẩn thận, tránh để nó bị hao mòn vì những thói quen xấu như ăn uống không khoa học, làm việc quá sức hay không biết chăm sóc tinh thần. Việc duy trì sự thăng bằng, tiết chế trong mọi hoạt động sống là chìa khóa giúp dương khí vượng, từ đó duy trì sức khỏe và kéo dài tuổi thọ. Những câu dưỡng sinh này không chỉ là những lời khuyên về sức khỏe, mà còn là sự kết nối giữa các yếu tố vật lý và tâm lý, giữa cơ thể và tinh thần. Người xưa hiểu rằng một cuộc sống hài hòa với việc bảo vệ dương khí, giữ gìn sự tĩnh lặng trong tâm hồn và biết cách chăm sóc cơ thể chính là con đường dẫn đến sự sống lâu, sống khỏe. Dương khí trong y học cổ truyền được xem là nguồn sống nội tại, là sức nóng,
là động lực thúc đẩy mọi hoạt động sinh lý trong cơ thể. Nếu âm là tịnh, là vật chất, thì dương là động, là năng lượng. Dương khí như mặt trời soi rọi vạn vật. Không có mặt trời thì cây cối héo úa, sinh linh tàn lụi. Cũng vậy, trong thân thể người, nếu thiếu dương khí thì dù có thuốc bổ thượng hạng, thực phẩm giàu dinh dưỡng cũng chẳng thể chuyển hóa thành sức sống. Hoàng đế Nội Kinh đã nói: dương bất túc, bách bệnh sinh. Tức là khi dương khí không đủ, trăm bệnh đều có thể phát sinh. Bệnh ở đây không chỉ là bệnh thân, mà còn là bệnh tâm, mệt mỏi, uể oải, trầm cảm, mất phương hướng đều có gốc từ dương suy. Dương khí suy thì hệ miễn dịch yếu, tiêu hóa kém, tạng phủ lạnh, khí huyết ứ trệ, tâm trí đờ đẫn, chẳng còn minh mẫn. Đó là lý do vì sao người xưa rất chú trọng đến việc dưỡng dương, tức là dưỡng khí, dưỡng sự sống. Không phải ngẫu nhiên mà những người sống ở nơi có khí hậu ấm áp, nắng chan hòa thường sống thọ và khỏe mạnh hơn. Họ sống hòa hợp với tự nhiên, hấp thụ đủ dương khí từ đất trời, lại biết giữ thân ấm, ăn uống ấm nóng, suy nghĩ tích cực và sống có tiết chế. Còn người hiện đại sống trong máy lạnh, ăn đồ nguội, uống nước đá, thức khuya, lo nghĩ nhiều, sống vội sống gấp thì tự làm hao mòn dương khí trong từng hơi thở. Muốn khỏe mạnh, đừng chỉ chăm chăm tìm thuốc quý, mà trước hết hãy học cách giữ gìn dương khí. Vì một khi dương khí còn thì bệnh tật khó sinh. Nhưng nếu dương khí suy thì thân dù khỏe cũng sẽ nhanh lụi tàn. Người trẻ thời nay tưởng như đang sống giữa thời đại đỉnh cao của công nghệ, của tiện nghi và của tự do cá nhân, nhưng lại là thế hệ đang tổn hao dương khí một cách nghiêm trọng nhất. Không phải vì thiếu thốn vật chất, mà là vì mất đi sự cân bằng nội tại. Họ thức khuya dưới ánh sáng điện thoại, ngủ muộn hơn ánh trăng, ăn uống tùy tiện, sống vội vã, buông thả cảm xúc và quên mất cơ thể mình cũng cần được dưỡng nuôi như một mảnh đất cần ánh nắng mặt trời. Dương khí là gốc của sự sống, là phần hỏa trong cơ thể giúp chuyển hóa thức ăn thành năng lượng, giữ ấm tạng phủ, làm cho máu huyết lưu thông, tinh thần tỉnh táo. Khi dương khí suy, cơ thể trở nên lạnh lẽo từ bên trong. Ta có thể thấy điều đó qua những dấu hiệu rất nhỏ nhưng rất thật. Mặt bóng dầu nhưng cơ thể lại lạnh, bụng dưới hay co rút, tay chân lạnh dù mặc ấm. Người trẻ tưởng mình khỏe mạnh nhưng lại khát nước liên tục, đi tiểu nhiều, bụng đầy hơi, ăn vào không tiêu. Đó chính là khí lực đang yếu dần. Mất ngủ, ngủ chập chờn, hay tỉnh giấc giữa đêm, hay gặp ác mộng đều là dấu hiệu của tâm thần không yên. Tạng phủ bị lạnh, dương khí không đủ để làm ấm giấc ngủ. Với phụ nữ, kinh nguyệt rối loạn, đau bụng khi hành kinh, dễ cảm lạnh hay nổi mụn và thường xuyên cảm thấy nóng trong người, tất cả đều cho thấy sự mất cân bằng giữa âm và dương trong cơ thể. Người trẻ thường xem nhẹ những biểu hiện ấy vì cho rằng mình còn khỏe, còn sung sức. Nhưng đó chỉ là vẻ ngoài. Thân thể như một dòng suối, nếu cứ rút mãi mà không bồi đắp, sẽ cạn kiệt lúc nào chẳng hay. Cơ thể không lên tiếng bằng ngôn ngữ con người, nhưng lại báo hiệu rất rõ bằng cảm giác, bằng triệu chứng, bằng sự thay đổi trong hơi thở, giấc ngủ và nhịp sống. Muốn sống lâu, sống sâu, sống có chất thì phải bắt đầu từ việc quan sát chính mình. Giữ ấm thân thể, ăn uống điều độ, ngủ trước 23 giờ, vận động dưới nắng sáng, tránh để cảm xúc trồi sụp. Đó không phải là những lời khuyên cũ kỹ, mà là cách cổ nhân đã truyền nhau qua ngàn đời để bảo vệ dương khí, bảo vệ ngọn lửa sự sống trong từng tế bào. Sống ở thời hiện đại, ta không cần sống khổ như người xưa, nhưng nên sống khôn như họ. Vì nếu không giữ gìn từ sớm, thì đến một ngày, sức khỏe sẽ không chờ đợi ta trưởng thành. Dương khí một khi mất đi, khó lòng lấy lại. Và tuổi trẻ, một khi đã sống sai cách, thì cái giá phải trả không chỉ là vài nếp nhăn, mà là một thân thể héo mòn từ bên trong, một tinh thần u tối không còn sinh lực để mơ ước và dấn thân. Trong Đông y, dương khí được ví như thần, là phần khí lực tinh anh nhất, là ánh sáng của sự sống. Khi một người còn dương khí, tức là còn ấm, còn động, còn có khả năng chuyển hóa cảm xúc, suy nghĩ và hành động,
Dương khí là thứ nâng đỡ tinh thần, là nguồn gốc khiến ta vui vẻ, lan tỏa, có sức sống. Một người có dương khí đầy đủ thường hồng hào, ánh mắt có thần, bước đi có lực, lời nói có sức nặng, khí chất tỏa ra từ bên trong. Ngược lại, khi dương khí cạn kiệt, thân thể trở nên lạnh, gương mặt xám xịt, ánh mắt vô thần, tâm trí đờ đẫn, tinh thần u uất, đó là dấu hiệu sự sống đang thoái lui. Người sắp rời khỏi cõi đời, Đông y gọi là thuần âm, vì toàn thân lạnh lẽo, các cơ quan ngừng hoạt động, dương khí đã lìa khỏi thể xác. Bởi thế, dưỡng sinh chính là dưỡng dương khí, giữ ấm thân thể, ăn uống đúng giờ, tránh xúc động mạnh, thức khuya, quan hệ bừa bãi không phải là điều cấm đoán, mà là cách giữ lại thần khí, giữ lấy ngọn đèn sinh mệnh trước gió cuộc đời. Khi dương khí còn, sự sống vẫn còn cơ hội hồi sinh. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao mới ngoài 20 tuổi mà sáng dậy đã đau lưng, chiều đến thì hoa mắt chóng mặt? Tại sao trời chưa lạnh mấy mà tay chân bạn đã buốt, bụng đã rét, kinh nguyệt đã rối loạn? Không phải do tuổi, không hẳn do bệnh, mà là bởi dương khí, nguồn sống quan trọng bậc nhất trong bạn, đang bị tổn hao từng ngày bởi những thói quen tưởng chừng vô hại. Người trẻ ngày nay chạy theo cái gọi là thời trang và lối sống tự do, mà quên mất cơ thể mình là hữu hạn. Quần áo cạp trễ, váy ngắn, hở bụng, lộ mắt cá khiến vùng rốn và vùng dưới bị lạnh thấm vào tạng phủ. Đông y cho rằng rốn là cửa ngõ của nguyên khí, mắt cá chân là điểm giao hội của 3 đường kinh âm. Khi bạn để lạnh hai nơi này, cũng như để gió độc thổi thẳng vào tim gan phổi thận. Chưa kể đến lối sống sinh hoạt bất thường, ăn uống không đúng giờ, bỏ bữa sáng, ngủ muộn, thức khuya, bỏ đói cơ thể rồi lại ăn no lúc nửa đêm. Tất cả đều khiến tỳ vị hư yếu, gan tích nhiệt, khí huyết ngưng trệ, lâu dần sinh ra đau dạ dày, bệnh khớp, phụ khoa, cột sống, đau đầu, mệt mỏi mãn tính. Bạn tưởng mình đang sống theo ý mình, nhưng thực ra đang dần đánh mất sức sống từ bên trong. Dương khí giống như mặt trời của cơ thể, khi bị che phủ bởi thói quen sai lầm thì bệnh tật sẽ như đêm tối kéo đến. Muốn khỏe, đừng để thời trang trở thành cái giá phải trả bằng tuổi thọ. Muốn sống lâu, đừng để tự do biến thành tự hủy. Bắt đầu từ những điều nhỏ nhất: giữ ấm, ăn đúng giờ, ngủ đủ giấc, vì đó chính là cách đơn giản nhất để giữ gìn sinh mệnh, phục hồi dương khí và quay lại làm chủ cuộc đời mình. Bạn có đang vô tình làm hao tổn dương khí mỗi ngày mà không hay? Có một phần trên cơ thể nhỏ đến mức ít ai chú ý, nhưng lại là cửa ngõ sinh tử mà người xưa luôn kiêng kỵ để lộ. Đó là mắt cá chân. Nơi ấy không đơn thuần chỉ là khớp nối giữa cẳng chân và bàn chân, mà còn ẩn chứa một trong những huyệt đạo trọng yếu bậc nhất trong y học cổ truyền, gọi là huyệt tam âm giao. Cái tên đã nói lên tất cả. Đây là nơi hội tụ của 3 đường kinh âm quan trọng, đó là can kinh, tỳ kinh và thận kinh. Tức là chỉ cần nơi này bị lạnh, bị tổn thương thì cả 3 cơ quan nội tạng chủ chốt đều bị ảnh hưởng dây chuyền. Can quản huyết ảnh hưởng đến tâm trạng, khí huyết, kinh nguyệt. Tỳ chủ tiêu hóa, vận hóa thức ăn thành năng lượng. Thận là gốc rễ của sự sống, chủ tàn tinh, điều hòa hệ sinh dục và sinh lực. Một luồng gió lạnh từ cổ chân xâm nhập qua huyệt tam âm giao, như mở cửa cho hàn khí thâm nhập vào trung tâm điều phối toàn bộ nội tạng. Người xưa từng dạy, chân lạnh thì bệnh nổi lên, gốc lạnh thì ngọn sinh tà. Họ mặc nhiều lớp áo, nhưng tuyệt đối không để lộ mắt cá chân. Họ sẵn sàng hy sinh cái đẹp bên ngoài để giữ gìn cái sống bên trong. Bởi họ hiểu, thời trang có thể giúp bạn đẹp một lúc, nhưng sức khỏe giúp bạn sống trọn một đời. Ngày nay, ta lại thấy điều ngược lại. Những đôi chân trần hững hờ dưới trời gió lạnh, những chiếc quần cạp trễ, váy ngắn, khoe ra vùng mà cổ nhân luôn xem là địa huyệt của sinh lực. Lạnh mắt cá, tưởng chừng chỉ run rẩy trong khoảnh khắc, nhưng nếu thành thói quen là đang gieo mầm cho các bệnh về thận yếu, kinh nguyệt rối loạn, tiêu hóa kém, đau lưng, lạnh tử cung. Vô sinh hãy nhớ, dưỡng sinh không bắt đầu từ nhà thuốc, mà từ đôi tất bạn mang mỗi sáng.
Giữ ấm mắt cá chân không chỉ là giữ nhiệt, mà là giữ lấy gốc rễ của sự sống, giữ lại dương khí quý báu, giữ cho can, tỳ, thận được tuần hoàn trôi chảy, mạnh mẽ và trẻ lâu. Muốn sống lâu, sống khỏe, sống thảnh thơi thì hãy bắt đầu từ việc nhỏ nhất. Đừng bao giờ để lộ mắt cá chân vào những ngày trở gió. Đó không phải mê tín, đó là trí tuệ ngàn đời. Trong cơ thể con người có những vùng tưởng như chỉ là bề mặt da thịt, nhưng kỳ thực lại ẩn chứa huyệt đạo quan trọng, là nơi mà chỉ cần một cơn gió lạnh chạm vào cũng có thể làm chao đảo cả hệ thống khí huyết bên trong. Và vùng eo, rốn chính là nơi như thế. Đông y gọi đó là khu vực trung cung, là vùng kết nối giữa thượng tiêu và hạ tiêu, giữa đầu óc và bụng dưới, giữa thần trí và sinh lực. Ở đó có hai huyệt trọng yếu bậc nhất trong dưỡng sinh. Huyệt mệnh môn nằm ở chính giữa lưng, đối diện rốn, giữa hai đốt sống thắt lưng, được xem là nơi chứa chân hỏa của cơ thể. Đây là gốc tiên thiên, là kho báu năng lượng mà cha mẹ truyền lại từ lúc ta chào đời. Huyệt này giống như một lò sưởi âm ỉ trong thân thể, giữ cho dương khí luôn cháy sáng. Lạnh eo tức là làm tắt dần ngọn lửa ấy. Và khi chân hỏa yếu, cơ thể dễ mỏi mệt, sinh lực suy giảm, đau lưng, tê chi, thậm chí là vô sinh hoặc rối loạn nội tiết. Huyệt thần khuyết chính là rốn, là trung tâm điều hòa khí huyết, nơi giao nhau của hai mạch nhâm và xung, liên thông ngũ tạng. Người xưa xem rốn như một miệng khí, là nơi hút khí và thở khí từ vũ trụ. Trẻ sơ sinh được nuôi sống qua rốn. Cũng chính vì đây là điểm tiếp nhận sinh lực từ mẹ. Một khi rốn bị lạnh, hàn khí sẽ đi thẳng vào bụng dưới, ảnh hưởng tử cung, làm tắc kinh nguyệt, lạnh dạ con, gây đau bụng kinh, thậm chí tổn thương khả năng sinh sản của người nữ. Thế mà ngày nay, nhiều người lại hồn nhiên để lộ rốn và eo giữa trời gió, xem đó là mốt, là cá tính. Nhưng họ đâu biết, chính khoảnh khắc ấy là lúc cơ thể bị xâm nhập âm khí, dương hỏa bị rút kiệt và bệnh tật bắt đầu từ bên trong. Người xưa không cần thuốc bổ, không cần phòng diêm, nhưng họ sống thọ vì họ biết giữ kín nơi nên dược, biết sợ lạnh những vùng nên sợ. Một miếng vải nhỏ che rốn, một chiếc áo đủ dài chi eo, ấy là trí tuệ, không phải bảo thủ. Giữ ấm vùng eo là giữ lấy ngọn lửa mệnh môn. Chi kín rốn là giữ lại sự sống từ trong ngũ tạng. Muốn khỏe không chỉ là ăn đúng mà còn là mặc đúng. Muốn đẹp không chỉ là khoe đa thịt mà là gìn giữ những gì thiêng liêng nhất của thân thể. Rốn không chỉ là dấu vết sinh ra mà còn là cánh cửa dẫn khí. Eo không chỉ là đường cong cơ thể mà còn là gốc rễ sinh lực. Đừng để hàn khí đi vào từ nơi tổ tiên đã cho bạn khởi đầu. Muốn sống lâu, hãy bắt đầu bằng việc che kín chính giữa cơ thể mình, nơi mà huyệt đạo và sinh mệnh cùng trú ngụ. Dương khí là ánh sáng ẩn hình trong từng tế bào, là hơi ấm thầm lặng nuôi dưỡng sự sống từ bên trong. Người xưa ví dương khí như nguồn gốc sinh mệnh, như mặt trời nội tại trong cơ thể. Một khi nguồn sáng ấy yếu đi, thân thể sẽ như cây không ánh nắng, dần héo úa, dần lạnh lẽo và rồi dần chìm vào bóng tối của bệnh tật. Dương khí không phải thứ hữu hình mà ta có thể chạm vào, nhưng lại là yếu tố quyết định thần sắc, khí lực và tuổi thọ. Người có dương khí đầy đủ thì da hồng hào, mắt sáng, tiếng nói vang, bước đi mạnh mẽ. Người thiếu dương khí thì mặt xám, môi nhợt, tinh thần mệt mỏi, dễ lạnh hay buồn bực, dễ sinh bệnh không rõ nguyên nhân. Đáng tiếc thay, người hiện đại lại đang sống trái nghịch với đạo dưỡng sinh. Họ thức khuya, ngủ muộn, làm việc trong đêm chính là giờ dương khí cần được hồi phục nhất. Họ ăn uống thất thường, dùng đồ lạnh, uống nước đá quanh năm khiến tỳ vị tổn thương, nguồn khí gốc bị xâm hại. Họ mặc phong phanh giữa gió lạnh để hở những huyệt trọng yếu, mở cửa cho hàn khí thâm nhập vào tận lục phủ ngũ tạng. Một người nếu không biết giữ khí thì dù có ăn sơn hào hải vị, dùng thuốc bổ đắt tiền vẫn không thể trường thọ. Khí không lưu thông thì huyết ứ trệ, khí hư thì thần cũng suy. Mất khí là mất sự sống. Dưỡng khí chính là dưỡng mệnh. Muốn nuôi dương khí, trước hết phải thuận theo tự nhiên.
sống đúng với chu kỳ của trời đất. Mặt trời lặn thì ta nghỉ ngơi, mặt trời lên thì ta hoạt động. Phải ngủ sớm, dậy sớm để cơ thể có thời gian hấp thu khí dương từ vũ trụ, giữ ấm các huyệt vị trọng yếu, nhất là bàn chân, bụng dưới, rốn, cổ. Lưng dưới là những nơi dương khí dễ thoát ra và hàn khí dễ xâm nhập vào. Hạn chế thức khuya, tránh xúc động mạnh, đừng nóng giận quá mức, vì mỗi lần bộc phát là một lần mất khí. Hãy nhớ, sinh mệnh là sự kết tinh của tinh, khí, thần. Trong đó, dương khí là mạch sống để nuôi cả ba. Chăm sóc dương khí là chăm sóc sự sống của chính mình. Có những người bệnh không phải vì vi khuẩn hay virus, mà vì họ sống sai nhịp trời, sai tiết khí. Có những người trông khỏe nhưng sớm mỏi mệt vì họ đã hao cạn khí dương trong từng đêm thức trắng, từng ly nước đá mát lạnh, từng cơn nóng giận bốc lên bất chợt. Muốn trường thọ, hãy bắt đầu bằng việc lắng nghe thân thể. Muốn bình an, hãy học cách sống thuận với tự nhiên. Dưỡng khí là một nghệ thuật, không ồn ào, không cầu kỳ. Chỉ cần bạn sống đúng giờ, ăn uống điều độ, giữ ấm những điểm cốt lõi của cơ thể, và quan trọng nhất, giữ cho tâm hồn luôn bình hòa, yên tĩnh. Bởi lẽ, dương khí không chỉ ở thân, mà còn sinh ra từ chính trái tim biết trân trọng sự sống mỗi ngày. Hãy hành động ngay hôm nay, ngay bây giờ, và đừng chờ đợi một cơ hội hoàn hảo nào nữa. Vì nếu bạn không bắt đầu hành động, bạn sẽ mãi chỉ đứng tại chỗ. Hãy nhớ rằng, chơi ít thôi, hành động đi, và bạn sẽ thấy cuộc đời thay đổi như thế nào. Nội dung của chúng tôi đến đây xin tạm dừng. Cảm ơn các bạn đã xem video của chúng tôi. Kính chúc các bạn luôn an lành và hạnh phúc trong cuộc sống. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Triết Cổ Nhân của chúng tôi để hàng ngày các bạn được nghe nhiều bài học giá trị từ kênh chúng tôi mang lại. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.